It's just another night, and I'm staring at the moon. Anh ơi, trước giờ em rất là tin vào trực giác của em á. Và đến bây giờ thì hơn 3 năm rưỡi yêu nhau thì em thấy là cái trực giác của em nó quá đúng khi mà em chọn anh làm chồng á. Em thấy rất là bình yên trong suốt hơn 3 năm qua. Và nay là một ngày rất là trọng đại đối với mình, thì sau bao nhiêu ngày chờ đợi bồi hồi thì cuối cùng thì cái ngày này cũng đã đến. Thì cái ngày này thì với những cái gì mà đã và đang diễn ra thì mình tin rằng cái ngày này sẽ là một cái ngày rất là quan trọng, đánh dấu một cột mốc mới trong cuộc đời của mình. So open your eyes and see. Hôm nay là ngày con đi lấy chồng, mình sẽ rất là vui khi thấy con đã trưởng thành. Cầu chúc cho con một cặp bảo sơn bên trong, sống hạnh phúc cho đến khi về già. Con nghĩa chúc hai con hạnh phúc. And I know these scars will bleed, but both of our hearts beat. Mình tin rằng là cuộc sống mình sau này nó sẽ nhiều màu sắc hơn, vui vẻ hơn và hạnh phúc hơn. Anh thật sự là cảm ơn Trần rất là nhiều. Cảm ơn em đã yêu anh và đồng ý làm vợ của anh. Cảm ơn em đã đem đến những cái điều rất là vui, tốt đẹp và rất là nhiều màu sắc cho cuộc sống của anh. Bạn cảm ơn anh rất rất nhiều vì rất là nhiều, rất là nhiều yêu thương, nhiều đỡ đần và giúp đỡ, chiều chuộng em trong suốt 3 năm qua. Thì em tin là những gì mình đã có với nhau sẽ là một cái nền tảng vững chắc để xây dựng cho cái cuộc hôn nhân của mình sau này. Và em chúc anh may mắn. I love you, honey. Open your eyes and see the way our horizons meet, and all of the lights will lead into the night. I know these scars will bleed, but both of our hearts believe, and all of these stars will guide us home. Con hứa là sẽ cố gắng sống thật hạnh phúc để thành báo hiếu cho cha mẹ.